Chào đón các bạn đã quay trở lại với kênh Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Ngày hôm nay Cương sẽ giới thiệu cho các bạn một món đậu hũ lạnh cho ngày hè nóng nực ha. Đó là món hiyayako. Món này làm từ đậu hũ non. Đó, đậu hũ non của mình là làm từ hạt đậu nành. Cho nên ngày hôm nay Cương sẽ hướng dẫn các bạn là từ cái hạt đậu nành như thế này mình làm như thế nào để mà mình có được cái món đậu hũ non chỉ từ đậu nành, lá gelatin, hạt nêm hondashi, đường, muối, mirin, nước tương, gừng và hành lá và cá bào katsuobushi, chỉ vậy thôi nha. Nào chúng ta cùng tiến hành làm món này nhé. Trước hết các bạn sẽ ngâm đậu nành của mình qua đêm. Rồi ở đây là Cương cũng có chuẩn bị sẵn một cái đậu nành đã ngâm qua đêm. Từ cái hạt đậu hành ngâm này á, các bạn cân dùm cho Cương 100g nha. 100g hạt đậu nành đã ngâm. 100g này nó sẽ tương ứng với lại 500ml nước nha. Sau đó các bạn cho vào máy xay sinh tố và mình sẽ xay cho nó đều lên ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào máy xay ha. Rồi sau khi xay nhuyễn xong thì mình sẽ lấy ra nha. Tiếp theo công đoạn tiếp theo cũng quan trọng không kém là các bạn sẽ phải lượt nó lại nha, tránh sát nhiều để cho cái sữa đậu nành của mình nó được mịn hơn nha các bạn. Rồi tiếp theo mình sẽ vắt hết cái phần sữa đậu nành đó trong đây ha. Phần xác mình giữ lại. Tiếp theo chúng ta sẽ nấu sữa đậu nành này lên. Các bạn chú ý là đừng có nấu sôi sữa quá nha. Các bạn nấu lửa nhỏ thôi. Sau đó các bạn khuấy ở dưới mặt đít nồi liên tục, tránh cho sữa của mình bị cháy. Bạn nào thích thì có thể bỏ lá dứa vô ha. Làm sữa đậu nành uống luôn, khỏi cần làm đậu hũ non làm cái gì. Các bạn sẽ sử dụng 3 lá gelatin nha. Rồi các bạn ngâm trong đây ít nhất khoảng 5 phút nha. Quay trở lại với lại sữa đậu nành của mình tiếp tục khuấy sữa đậu nành của mình để tránh cho sữa đậu nành nó bị cháy ở phần dưới đáy nồi nha các bạn. Trong lúc khuấy như vậy thì các bạn để ý là sẽ có những cái phần mà bọt của sữa đậu nành nó lên ha. Các bạn nhớ vớt bọt mình luôn nha. Rồi sau khi mình tắt bếp rồi mình cho 3 lá gelatin mà mình đã ngâm đá lúc nãy á. Sau khi ngâm đá các bạn có thể thấy là nó rất là mềm lại rồi các bạn ha. Sau khi mà gelatin của mình đã mềm rồi các bạn cho vào trong cái nồi này và khuấy đều lên nha. Sau khi mà gelatin của mình đã tan rồi á thì các bạn có thể nhấc bếp ra nha và để nguội. Khi nhấc bếp ra thì trong lúc mà chờ cái sữa đậu nành của mình nguội á thì mình sẽ chuẩn bị phần khuôn các bạn. Rồi các bạn lấy một phần để trên bếp nha. Sau đó các bạn lấy cái phần khuôn để trên này. Sau đó mình sẽ bọc lại. Sau khi hỗn hợp sữa đậu nành của mình đã nguội rồi á, mình sẽ cho vào khuôn này ha. Đổ chừng nửa khuôn thôi ha. Rồi sau khi cho vào trong khuôn rồi thì mình chiên khoảng 4 cái 5 tiếng cho cái hỗn hợp nó đặc lại thì mình sẽ có được đậu hũ non nha. Trong lúc chờ cái hỗn hợp của mình đặc lại á, mình sẽ tranh thủ thời gian đó để mà mình làm sốt nha các bạn. Sốt của mình thì cũng đơn giản thôi. Mình sẽ có 3 muỗng nước tương, 3 muỗng canh nước tương nha các bạn, 2 muỗng canh mirin, 1 muỗng cà phê hondashi,
các bạn sẽ đun cho hỗn hợp này nó nóng lên nha. Rồi, khi mà sốt của mình sôi rồi ha, mình sẽ tắt lửa. Tiếp tục mình cho nửa muỗng cà phê bột khoai tây vào trong đây. Cho vào trong đó một ít mirin nữa. Tiếp tục mình khuấy đều cái hỗn hợp này lên nha các bạn. Các bạn sẽ cho vào hỗn hợp mà mình đã đun sôi từ lúc nãy á. Các bạn sẽ cho lửa lên lại nha và nấu cho tới khi nó đặc sệt lại. Sau khi mà cái sốt của mình đã kẹo lại rồi á, mình sẽ nhấc cái nồi ra ha, và trong lúc đó mình sẽ chuẩn bị phần gừng và hành lá của mình nha. Gừng các bạn bào vỏ ra, bạn mài mịn nhỏ như thế này nha, các bạn mài mịn gừng ra. Để một lát nữa mình sẽ cho lên trên phần đậu hũ non của mình đã làm xong á. Các bạn mài mịn ra phần vừa đủ thôi nha. Tại vì sau 15 phút tới 20 phút đó, thì cái phần gừng của mình nó đã bị mất mùi rồi, cho nên mình chỉ chuẩn bị một phần vừa đủ thôi, nhỏ thôi. Hành lá các bạn cắt miếng nhuyễn ra giùm Cương, và chuẩn bị sẵn cho mình một tô nước đá lạnh. Rồi các bạn sẽ cho vào trong nước đá lạnh giùm Cương nha. Sau khoảng 15 phút mình sẽ vớt cái phần hành lá mà mình đã cho vào nước đá lạnh này ra kế bên cái phần gừng của mình, để mình sẵn sàng để mà cho cái món đậu hũ lạnh Hiyago của mình. Đây là phần đậu hũ mà sau 4 tiếng nó đã thành phẩm rồi. Mình sẽ kiểm tra coi nó đã đông như thế nào nha các bạn ha. Các bạn có thể cẩn thận, hoặc là các bạn có thể dùng những cái cây tăm á, các bạn cắt cái vòng xung quanh ha. Mình có thể cắt sơ cái vòng xung quanh chút xíu thôi, để mà nó dễ lấy ra chút xíu ha các bạn ha. Sau đó các bạn lấy cái khuôn của mình lên ha. Sau 4 tiếng thì phần đậu hũ làm 100% từ đậu nành này á, nó đã đông lại rồi các bạn. Các bạn có thể thấy là cái độ đàn hồi của nó ha, nó rất là đã và rất là mềm mịn nha các bạn. Khi mà mình ăn vào nó sẽ tan trong miệng của mình. Và bây giờ mình sẽ tới phần trang trí nha các bạn. Trang trí thì cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn chuẩn bị cho Cương một phần cái dĩa màu tối chút xíu ha, để mà mình dễ dàng mình thấy được cái phần đậu hũ của mình. Lý do là vì đậu hũ của mình nó màu trắng như thế này nha. Rồi sau đó các bạn rưới lên phần sốt mà mình đã chuẩn bị từ hồi nãy á. Rồi sau khi mình rang sốt vào á, mình sẽ cho cái phần gừng mà mình đã mài sẵn hồi nãy ha các bạn, và mình cho vào đây nha. Tiếp tục mình sẽ cho phần cá bào lên trên, mình trang trí cá bào lên trên, và cuối cùng là hành lá. Và quan trọng nhất các bạn lưu ý là cái phần xử lý đậu nành của các bạn nha. Các bạn phải thực tập rất là nhiều để mà cái đậu nành mình nó không có bị rửa và không bị quá sôi và không bị quá chín cái phần đậu nành của mình nha. Lưu ý phần đó dùm cho Cương. Chúc các bạn thành công với món ăn. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Mọi câu hỏi và mọi thắc mắc các bạn có thể để lại phần comment bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn ở các video mỗi thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần.